Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn chiếc trực thăng chiến đấu AH-64. Nó được mệnh danh là quái điểu của không lực Hoa Kỳ. Với chiều dài là 17,73m, cao 4,76m. Đường kính cánh quạt là 14,63m. Nó được trang bị động cơ 2000 mã lực, tốc độ tối đa là 300 km/h. Nó có radar cảm biến trên đỉnh và cảm biến phía trước. Nó có thể xoay được để điều khiển khẩu đại liên M30 ở dưới máy bay theo hướng nhìn của phi công. Trên cánh máy bay được trang bị 2 cụm tên lửa chống tăng và tên lửa đối không, và bệ phóng rocket gồm 38 quả được gắn hai bên cánh. Trên máy bay có 2 chi tiết này. Mình nghĩ nó chắc là động cơ phản lực để máy bay bay được nhanh hơn. Không biết có đúng không các bạn nhỉ? Comment ý kiến của bạn dưới video nha. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.